Xin chào các bạn, mình là kênh khoa học kỹ thuật. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép mô hình xe ben nhé các bạn. Cái mô hình xe ben mà mình đã giới thiệu cho bạn xem rồi nhá. Ở cái video trước mình đã giới thiệu bạn xem. Video này thì mình sẽ hướng dẫn bạn lắp ghép mô hình xe ben nhá. Đây là những dụng cụ cần có này, mình để hết ra đây này, xung quanh đây này. Đây, ốc này mình dùng ốc cũ nhá các bạn. Còn cái ốc bộ kia của mình là không đủ, nên mình phải đi tìm ốc cũ để lắp nhá. Mình tìm cả ở bộ lớp 4 cả bộ lớp 5 ghép lại mới được bằng này ốc này. Đấy. Còn một bộ thì không thể đủ ốc để lắp nha các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn bạn lắp nhá.
mình đã hoàn thành chiếc ô xe ben này rồi nhá. Mình vừa hướng dẫn các bạn lắp rồi nhá. Đây chính là giảm sóc này. Đây nhún rất là hay luôn các bạn ạ. Cứ gặp cái ngoại vật thì nó ví dụ cái bánh này nó lăn lên nhưng cái bánh này nó vẫn chặn đất nha các bạn. Mình đã giới thiệu cái video lần trước, mình giới thiệu bạn xem rồi. Đây cần nâng ben, mình đã hướng dẫn bạn lắp rồi nhá. Và đây chính là nắp đít của thùng ô tô. Đây có hai cái vòng hãm đây để cho nó khỏi tuột ốc nha các bạn. Kéo ra kéo vào nó không tuột ốc này. Được làm một thanh bao lỗ nối lại hai thanh 7 lỗ vào một thanh chữ U dài. Đây chính là phần đầu ô tô này. Đấy, lắp rất là đơn giản. Có cái thùng ở dưới này nó che kín phần ben rồi nhá các bạn. Nhìn rất là đẹp luôn. Đấy, mình nhìn rất là đẹp mắt luôn. Đấy, mình đã hoàn thành rồi. Video của mình đến đây xin được kết thúc. Các bạn hãy like, đăng ký để ủng hộ kênh mình nhé. Kênh khoa học kỹ thuật. Chúc bạn thành công. Đăng ký kênh miễn phí nha các bạn. Các bạn hãy chia sẻ video để cho mọi người cùng xem nhé. Chào các bạn.